Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Hoắc Vũ Hạo đã thành công cùng Tống Lão hạ gục Thiên Ngô Đấu La và Nam Cung Oản. Dưới sự áp chế của Tống Lão, tâm lý phòng ngự của Nam Cung Oản sụp đổ hoàn toàn, hắn hoảng sợ khai ra toàn bộ cơ cấu của Thánh Linh Giáo. Đứng đầu là Thái thượng giáo chủ, danh xưng Tử Thần Đấu La, bên dưới là giáo chủ Trung Ly Ô và phó giáo chủ Phượng Lăng, cùng hệ thống cung Phượng Đường và Bát Đại trưởng lão. Chưa dừng lại ở đó, tên gia hỏa này cũng tiết lộ cả vị trí của Đường Nhã. Khi nghe Nam Cung Oản nhắc đến Tam trưởng lão và Tứ trưởng lão cũng đang ở trong quân doanh, Hoắc Vũ Hạo suýt không kìm được sát khí, vì đây chính là những kẻ đã gây ra cái kết của Vương Thu Nhi. Tuy nhiên, hắn nén đau thương, thanh âm gằn giọng vang lên nói: "Không vào hang cọp, làm sao bắt được cọp con?" Đối với một lời này, hầu hết mọi người đều không tán thành vì quá nguy hiểm. Bất chấp sự lo lắng của đồng môn, Hoắc Vũ Hạo thi triển hồn kỹ mô phỏng, hóa thân thành giả diện Đấu La với khí tức âm trầm không chút sơ hở. Ngay cả Tống Lão dùng tinh thần lực dò xét cũng bị đánh lừa. Sau đó, hắn mở vong linh chi môn, đưa toàn bộ nhóm người Tống Lão ẩn nấp vào vong linh bán vị diện, biến mình thành cầu nối đưa quân chủ lực xâm nhập thẳng vào lòng địch cùng Nam Cung Oản. Trở lại đại doanh đế quốc Nhật Nguyệt, không khí trong soái trướng vô cùng căng thẳng. Giáo chủ Trung Ly Ô đang chuốc cơn thịnh nộ lên thống soái Lâm Hải vì để mất dấu kẻ địch. Khi Nam Cung Oản và Hoắc Vũ Hạo bước vào, Nam Cung Oản khéo léo bịa chuyện rằng họ đã đụng độ một siêu cấp đấu la của học viện Sử Lai Khắc nên phải rút lui để bảo toàn lực lượng. Nghe đến tên Ngôn Thiểu Triết và sự can thiệp của Sử Lai Khắc, Trung Ly Ô lập tức tin lời và chuyển sang cảnh giác cao độ. Ngay khi cả hai định rời đi, Trung Ly Ô bất ngờ quay sang Hoắc Vũ Hạo, lúc này đang đóng giả diện Đấu La và nhìn chăm chăm vào hắn. Trong khoảnh khắc ấy, tim Hoắc Vũ Hạo suýt chút nữa bắn ra ngoài vì lo sợ bản thân đã bại lộ trước một siêu cấp đấu la Tào Hồn Sư. Nhưng cũng may, Trung Ly Ô chỉ lạnh lùng nói: "Giả diện, ngươi đã thật lâu không có cái gì tăng lên, đừng nghĩ tới việc chơi đùa đàm bá nữa, hảo hảo cố gắng một chút." Đại ý là cảnh báo giả diện không nên tìm đường tắt bằng cách thôn phệ linh hồn người thường, mà hãy học tập Nam Cung Oản, thoát nạn trong gang tấc. Nhờ sự chuẩn bị kỹ lưỡng, Hoắc Vũ Hạo trở về lều của giả diện. Vừa bước vào, mùi hương dược nồng nặc xông lên mũi. Hai thiếu nữ xinh đẹp nhưng ánh mắt trống rỗng, bị dược vật khống chế để phục vụ cho việc tu luyện tà ác của giả diện, liền tiến đến đón. Nén sự ghê tởm và giận dữ trước tội ác của Tào Hồn Sư, Hoắc Vũ Hạo lạnh lùng quát: "Ra ngoài đi, lão phu không cần các ngươi phục vụ." Sau khi thanh lọc không khí và đảm bảo an toàn, Hoắc Vũ Hạo thiết lập một kết giới tinh thần bao quanh trướng bổng. Hắn mở vong linh chi môn để báo bình an cho đồng đội, sau đó bắt đầu kế hoạch trinh sát. Đầu tiên là xuất hồn, ngưng tụ tinh thần thể thành một bản thể thu nhỏ để giảm thiểu khả năng bị phát hiện, rồi dùng kỹ năng mô phỏng để ẩn thân lao vào màn đêm. Tuy nhiên, kết quả trinh sát không khả quan, 5 trận địa hồn đạo khí đều được bảo vệ bởi lưới dò xét dày đặc và pháp trận liên kết. Điều này khiến ý định lẻn vào kho vũ khí để kích nổ gây hỗn loạn của Hoắc Vũ Hạo hoàn toàn sụp đổ. Chính vì thế, Hoắc Vũ Hạo đã yêu cầu Nam Cung Oản tìm cách hợp thức hóa việc tiếp cận các trận địa. Ngày đêm đó, Nam Cung Oản mang về tin tốt, lợi dụng quyền hạn giám quân cho Thánh Linh Giáo, hắn đã xin được lệnh cho cả hai đi tuần tra các trận địa hồn đạo khí vào chiều ngày hôm sau. Sáng sớm hôm sau, Hoắc Vũ Hạo đến khu vực ăn uống và chạm mặt Tam trưởng lão. Tên gia hỏa này chính là kẻ đầu sỏ trong sự hy sinh của Vương Thu Nhi. Tam trưởng lão thấy Hoắc Vũ Hạo đến thì liền buông lời châm chọc về việc hắn đuổi hai thị thiếp đi. Hoắc Vũ Hạo nén hận thù, dùng giọng điệu âm trầm của giả diện phản kích bằng cách nhắc lại chuyện Tam trưởng lão từng bí mật cầm tù Nam Thủy Thủy. Câu nói trúng tim đen khiến Tam trưởng lão cứng họng. Đúng lúc này, Hoắc Vũ Hạo nhìn thấy Đường Nhã đang ở cự ly gần. Nàng hiện tại ánh mắt vô hồn, con ngươi màu xám tro, khí tức lạnh lẽo nhưng lại mang sức mạnh hồn đấu la. Khi Hoắc Vũ Hạo định rời đi, Đường Nhã bất ngờ chặn lại, nhìn hắn chằm chằm đầy nghi hoặc, thanh âm lạnh lùng vang lên nói: "Thất trưởng lão, khí tức của ngươi dường như có chút biến hóa." Hoắc Vũ Hạo đứng hình không biết trả lời sao. Đường Nhã lại nói tiếp: "Khí tức của ngươi dường như so với trước kia thân thiết một chút, cũng có một chút cảm giác quen thuộc, không chán ghét giống trước kia." Tình thế ngàn cân treo sợi tóc khi thân phận Hoắc Vũ Hạo suýt bị bại lộ bởi trực giác nhạy bén của Đường Nhã. Đúng lúc này, giáo chủ Trung Ly Ô xuất hiện, thấy Đường Nhã dừng lại nói chuyện với giả diện. Trung Ly Ô tưởng nàng vẫn còn ác cảm do từng bị giả diện dùng vũ hồn hù dọa trước đây. Hắn nắm tay Đường Nhã một cách thân mật, rồi quay qua Hoắc Vũ Hạo lớn giọng nói: "Giả diện, người trước hết không cần tới nữa, Lam Ngân Thánh Nữ nhìn thấy ngươi sẽ không muốn ăn gì." Như nhặt được đại xá, Hoắc Vũ Hạo vội vàng lui về trướng bổng, tim vẫn đập thình thịch vì màn chạm trán quá độ nguy hiểm. Hắn kiên nhẫn chờ đợi đến chiều, thời cơ đã chín muồi, đúng như kế hoạch đã định, Nam Cung Oản đến gọi: "Lão thất, đi thôi, chúng ta đi dò xét." Ngay lập tức, Hoắc Vũ Hạo đứng dậy, cùng 6 tên Tào Hồn Sư khác tiến về phía trận địa hồn đạo khí, bắt đầu bước quyết định trong kế hoạch giải cứu Đường Nhã. Đến đây thì cũng hết tập 138 Tuyệt Thế Đường Môn 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.